Thuốc dồi hồng diệp dụ thủy cát. Tên khoa học Fuchsia gaudis. Cây bỏ mắm dùng trong dân gian để chữa ho, cảm, đau họng, thông sữa. Đặc biệt là trong ngành ẩm thực Việt Nam, cây bỏ mắm được dùng để chống dồi. Cây hái về đem cả cây thái nhỏ rồi trộn vào mắm thì mắm không bị dồi bọ, vì vậy cây mới có tên là bỏ mắm hay thuốc dồi. Tính vị ngọt, tính hàn, mát. Công dụng thanh nhiệt, giải độc, thanh thủng bài nùng, hút mủ xẹp sưng, lợi thủy thông lâm, thông tiểu tiện, chủ trị lở loét, nhọt độc, viêm tuyến vú, đau răng do sau ăn, kiết lỵ, tiêu chảy, tiểu buốt, đái đục. Liều lượng dùng nấu uống, có thể được sắc thành than với 15-30g khô và gấp đôi lượng thuốc tươi. Dùng ngoài giả lượng đắp lấy nước súc miệng. Bài thuốc dân gian. Bài 1. Thuốc chữa viêm, sưng vú, đinh nhọt và tụ máu do chấn thương. Chuẩn bị 1 nắm lá thuốc dồi. Thực hiện đem giã nát rồi đắp trực tiếp nơi sưng đau. Thực hiện cho đến khi tiêu viêm và hết nhức. Bài 2. Thuốc trị viêm mũi, sưng đau. Chuẩn bị hoa, lá của cây thuốc dồi 10-20g. Thực hiện sử dụng nguyên liệu, sau đó đem giã nhuyễn và thêm vài hạt muối vào. Chắc lấy nước, sử dụng bông thấm dịch thoa vào niêm mạc mũi. Thực hiện 3-4 lần liên tục vài ngày cho đến khi triệu chứng thuyên giảm hẳn. Bài 3. Thuốc đau họng và ho, viêm họng, cảm mạo. Bài thuốc 1. Cây thuốc dồi khô 10-20g, đem rửa sạch rồi sắc lấy nước uống. Bài thuốc 2. Dùng hoa, lá của cây thuốc dồi 20-30g, giã nát vài hạt muối rồi chia nước thành nhiều lần, ngậm nước nuốt dần, có tác dụng giảm đau họng và tiêu đờm. Thực hiện bài thuốc này liên tục trong 7 ngày. Bài 4. Thuốc trị sâu răng. Thực hiện rửa sạch, giã nát rồi đắp vào chỗ sâu răng. Bài 5. Thuốc trị ho lâu ngày hoặc ho do lao. Chuẩn bị cây thuốc dồi khô 40g. Thực hiện sắc kỹ thành dạng cao lỏng, sau đó thêm mật ong vào. Mỗi lần dùng 10-15ml. Ngày dùng 3-4 lần. Bài 6. Thuốc trị viêm phế quản, đau nhức răng và viêm họng. Chuẩn bị lá bỏ mắm tươi. Thực hiện rửa sạch, nhai trực tiếp rồi nuốt lấy nước. Bài 7. Thuốc trị tiểu buốt, tắc tia sữa. Chuẩn bị cây bỏ mắm 30-40g. Thực hiện sắc uống hàng ngày. Nếu bị nặng có thể kết hợp với các loại thảo dược khác. Bài 8. Thuốc trừ thuốc dồi, trị lao phổi. Chuẩn bị cây long thảo dơi và thuốc dồi. Thực hiện sắc uống mỗi ngày, dùng 1 thang. Bài 9. Bài thuốc từ thuốc dồi, trị đau dạ dày và do nhiễm khuẩn HB. Chuẩn bị lá bọ mắm tươi. Thực hiện rửa sạch, xay nhuyễn rồi đem. Thực hiện rửa sạch, xay nhuyễn rồi thêm vào 250ml nước, sắc lấy nước uống. Dùng mỗi ngày 1 lần. Những điều cần lưu ý khi dùng cây bỏ mắm: tránh sử dụng cho phụ nữ mang thai vì có thể gây động thai và sảy thai. Cuối video Nam Dược Vlog cảm ơn các quý cô bác đã theo dõi. Để xem được video mới nhất từ kênh Nam Dược Vlog, quý cô bác hãy ấn vào cái chuông và ấn vào chữ đăng ký. Nam Dược Vlog chúc quý cô bác hoan hỷ.